Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Hai chị em tôi. Hôm nay tụi mình sẽ có một chủ đề rất là thú vị mà tụi mình nghĩ là sẽ chia sẻ được với mọi người. Sống chậm trong thời buổi hiện tại, ai cũng sống nhanh. Trong xã hội hiện nay á, thì mọi người thấy là tụi mình tiếp xúc với rất là nhiều thông tin mỗi ngày. Có những cái thói quen như là lên Facebook, lướt Instagram, tìm hiểu cái này cái nọ, cập nhật thêm những cái mà tụi mình nghĩ là ngày hôm qua đi ngủ sớm quá, hôm nay là chắc bỏ lỡ rồi, hoặc là coi bạn bè, mọi người xung quanh mình đang có những cái update gì trong cuộc sống. Đôi khi nghĩ lại khoảng thời gian mà mình dành ra để mà mình coi cái này cái kia, những cái thông tin nhanh đó thì nó rất là mất thời gian, nhiều khi nó ngốn của mình á, vài tiếng đồng hồ một ngày luôn. Bây giờ thấy đi ra đường á là kẹt xe một chút xíu là mình bắt đầu khó chịu rồi. Thế nên nói chung là mình kẹt xe, mình thấy mình dừng đèn đỏ còn 1 phút 2 phút mà mình cáu gắt, nó có mất bao nhiêu thời gian đâu, và 1 phút 2 phút đó trong ngày mình dành để mình nghĩ vẩn vơ cái này cái nọ kia cũng đã hết sạch rồi, mà trong khi mình rất là tức giận khi mà mình thấy mình dừng đèn đỏ lâu. Mình nghĩ nó sẽ rất là tốn thời gian. Đúng rồi, này nọ, nhưng mà trong khi mình lại sử dụng cái quỹ thời gian của mình nó cũng không có hợp lý. Theo tao thấy á, là chắc có thể là do mình sống ở thành phố nên là cái nhịp sống lúc nào nó cũng sẽ nhanh, lúc nào cũng sẽ vội. Được một cái nếu mà yêu cầu người ta mà thay đổi cái nhịp sống đó hoặc là sống chậm đi, nó không phải là điều dễ dàng. Ta có một anh tiền bối thì ảnh, cái độ tuổi của ảnh là cũng sắp xỉ 40 rồi. Nói chung là anh cũng chia sẻ là ở cái độ tuổi của ảnh á, anh cũng có những người bạn mà đôi khi mà tâm sự với nhau á, người ta cũng không thực sự biết rõ về bản thân người ta, những cái gì mà người ta mong muốn trong cuộc sống, thì cái gì làm người ta thực sự hạnh phúc, nhiều khi người ta cũng không biết nữa. Tại vì á, cũng có khoảng thời gian tao nói với mày á, mọi thứ đến với tao rất là tương đối và tao cũng không có biết thật sự là tao thích cái gì nhất, rồi tao cũng không biết là tao sẽ sống cho cái tương lai của tao nó như thế nào, hoặc là tao sẽ cố gắng vì cái điều gì. Nhiều người sẽ suy nghĩ là có phải là tao quá cầu toàn hay không, mỗi người sẽ có một ví dụ nhất định, và tao thấy tao tương đối là hơi khắt khe bản thân. Không chỉ riêng một mình tao mà theo tao cảm nhận là có rất là nhiều người, và đặc biệt tới cuối cuộc đời của họ luôn, họ cũng không hiểu được là điều gì làm cho họ cảm thấy hạnh phúc nhất. Khắt khe với bản thân thì tao nghĩ nó cũng là một cái tốt. Khắt khe với bản thân mình để mình tốt hơn, mình có thể hoàn thiện được bản thân mình làm những cái điều nó ý nghĩa hơn cho mình, cho cuộc sống của mình và những người xung quanh. Nhưng mà đôi khi á, chính bản thân mình á, mình khắt khe quá, mình cho rằng cái điều này mình làm chưa ổn, chưa đúng, mình luôn luôn có một cái lỗi sai gì đó khiến cho mình không có thành công, không kiếm được nhiều tiền. Những người khác mình có cái sự so sánh á, thì bắt đầu cái lối sống của mình lúc nào mình gấp rút, mình cứ sợ bỏ lỡ một cái gì đó. Đúng rồi, mình phải luôn cố gắng mình làm nhiều hơn, và đặc biệt là có thể là sẽ vượt ra khỏi cái khả năng của mình nữa. Không phải là trèo cao, nhưng mà mình bắt đầu mình khát vọng nhiều hơn, mình không có bằng lòng với thực tại, mình cho rằng những cái mình đang có đây nó dĩ nhiên nó phải ở đó rồi. Còn cái nhiệm vụ của mình á, là mình phải cố gắng tiến xa hơn, làm nhiều điều hơn, nhanh để đạt được cái điều đó nữa. Mình cũng bị áp lực về cái mặt thời gian nữa, kiểu như bằng cái khoảng thời gian đó người ta đã làm được nhiều thứ hơn mình, tốt hơn, tại sao mà cũng bằng khoảng thời gian đó như người ta mình không làm được. Nhưng mà thật sự cũng có một cái câu rất là đúng đó, chứ là dục tốc bất đạt á. Dục tốc bốc dục. Nói chung là tao không biết như thế nào, nhưng mà tao cảm nhận và tao trải qua một số vấn đề mình đã gặp rồi á, thì mình cảm thấy là có thể là mọi thứ trong cuộc sống này nó diễn ra là đều có cái lý do của nó hết. Giống như là hiện tại thì mình cảm thấy thì có phải là dịch Covid á, nó đang ảnh hưởng rất là nhiều đến tất cả mọi thứ nhịp sống của mọi người. Doanh nghiệp, hàng quán, kinh doanh bị trì trệ rất là nhiều, và rất là nhiều người bị mất niềm tin vào cuộc sống ở cái giai đoạn hiện tại. Thật sự nha, bản thân tao ở cái khoảng thời gian đầu tiên mà dịch đến á, thì mình bị hoang mang á. Mình không biết là cái con đường mình làm là sự đúng hay là không. Sắp tới đây nếu mà cứ tình hình cứ như vậy hoài á, thì không biết là mình có thật sự mình tồn tại, mình phát triển được hay không. Có khoảng thời gian ta đã từng suy nghĩ như vậy. Nói chung là mình cũng phải trải qua cái giai đoạn đó thì mình mới bắt đầu mình có được những cái suy nghĩ nó tốt hơn. Mình phải trải qua những cái thất bại, rồi cũng phải trải qua những cái khoảng thời gian mình bị lạc lõng như vậy, thì mình mới bắt đầu mình suy nghĩ nhiều hơn về cuộc sống. Hà cảm thấy là có thể bản thân của mình nên dừng lại, mình nên học cách lùi lại một chút, mình tìm cái sự bình yên cho chính cái tâm hồn của mình. Tại vì thật sự ở giai đoạn hiện tại có thể là mình bị ảnh hưởng đó, có thể mọi thứ nó không được như mình mong muốn, nó sẽ không có như cái giai đoạn trước,
nhưng ít nhất ở ngoài kia còn rất là nhiều người họ bị ảnh hưởng rất là nặng nề, nhưng mà họ vẫn cố gắng. Thì tại sao bây giờ cái khoảng thời gian này mình lại cứ phải đau đấu về một cái điều mà nó nằm ngoài cái khả năng của mình như vậy? Chính bản thân mình sẽ tạo ra cái áp lực cho mình và làm cho mình cảm thấy mệt mỏi. Sau cái giai đoạn mà mình cảm thấy là rất là stress đó thì mình bắt đầu mình tìm lại cái sự bình yên cho mình hiểu bản thân mình nhiều hơn. Ngay chính tại cái không gian sống của mình biết cách làm cho cuộc sống mình tốt hơn, mình cảm thấy bình yên hơn và mình có thể sống và tồn tại và phát triển cho những mục tiêu trong tương lai, và mình sẽ không đánh mất những cái giá trị mà mình vốn dĩ mình có thể đạt được ở thời điểm hiện tại. Cái từ khóa mà mình cần phải nắm trong cái giai đoạn này nó chính là phải biết vui và hài lòng với hiện tại. Thì bên cạnh đó mình cũng sẽ tìm những cái cách để mình update bản thân mình lên, nhưng mà nó không phải là trong cái thái độ là quá vội vã, mà mình sẽ biết vui hơn và hài lòng với cái thực tại của mình hơn để mình có thể hạnh phúc trong cái giai đoạn này. Tao nghĩ là trong cuộc đời mỗi con người nó không có quá nhiều những cái lúc mà mình cảm thấy hạnh phúc đâu. Kể cả khi mà mình đang trong một cái mối quan hệ yêu đương cũng vậy. Có những khi mình nghĩ là trong mối quan hệ mình sẽ hạnh phúc rất là nhiều, mình quen người này mình sẽ hạnh phúc, mình ở bên cạnh người này mình sẽ rất là vui. Gặp một người bạn người ta hỏi dạo này mày sao, với người yêu của mày có hạnh phúc không, thì mình sẽ trả lời hạnh phúc. Nhưng mà cái hạnh phúc đó nó chỉ được tính bằng khoảnh khắc thôi mọi người. Đối với Hương á, thì những cái giá trị trong cuộc sống của mình nó đến từ rất là nhiều cái cung bậc cảm xúc khác nhau, và cái việc mà mình hạnh phúc với cái điều này điều kia là do mình chọn lựa, chứ không phải là do ai cưỡng cầu hay là do bất cứ cái gì tác động vào. Và chính bản thân mình phải cảm thấy mình vui và mình hài lòng với cái điều đó. Thêm một cái nữa đó chính là mình toàn tâm toàn ý với những cái điều mình làm trong cuộc sống hàng ngày. Ví dụ như mỗi buổi sáng á, mình thức dậy xong mình sẽ gấp chăn, gấp gối này nọ. Bình thường mình gấp xấu quá, hôm nay mình gấp đẹp lên. Đó cũng là một cái toàn tâm toàn ý. Make up hôm nay mình làm cho bản thân của mình, mặc dù chỉ đôi khi là chỉ ở nhà thôi, nhưng mà các bạn cũng có thể làm. Như là mình sẽ ra đường, mình sẽ gặp gỡ một ai đó, mình có thể make up nhẹ cho bản thân mình, tạo một cái mood á, cho nó phấn chấn lên nè. Rồi đi lại dọn dẹp trong nhà, làm cho cái không gian sống của mình bình thường nó hơi bị kiểu bừa bộn một chút, hiện nay sắp xếp cho nó gọn gàng lại. Có thể công việc của mình mọi khi mình làm nó mình để những cái folder trên máy tính của mình đó, mình rải ra nhiều quá, nó không có được gọn gàng sạch sẽ, thì nay mình sắp xếp nó lại, thư mục nào và thư mục đó. Bắt đầu sống có tổ chức trình tự hơn, đúng không? Đúng rồi, để cho cái mình sẽ tạo ra một cái mood nó làm việc và học tập nó được cải thiện hơn. Đúng rồi, những cái mày nói nó ứng với tao hết luôn á. Cái mood mình nó bị trầm, nó bị ngang á, thì khi mà mình sắp xếp lại cuộc sống á, nó sẽ tạo cho mình là mình là một người cũng gương mẫu nè, cũng biết sắp xếp cuộc sống của mình. Tại vì theo Hương thấy là những cái người mình đã từng gặp gỡ là nếu như mà họ biết sắp xếp cuộc sống, tổ chức cuộc sống của họ một cách khoa học á, thường họ sẽ hạnh phúc hơn những người khác, họ sẽ nhiều năng lượng hơn, họ tích cực hơn, họ hay chia sẻ những cái điều thú vị hơn, không có bị tiêu cực hay những cái mảng tối trong cuộc sống. Cho dù là những cái việc mà nhỏ nhặt nhất, nhưng mà khi mà mình cảm thấy là mình đã toàn tâm toàn ý với nó rồi, thì cái kết quả dù cho như thế nào thì mình cũng sẽ cảm thấy mình hài lòng với cái việc đó. Cái khoảng thời gian này á, Hương thấy cũng là cái khoảng thời gian rất là tốt để tụi mình suy nghĩ về những gì mình đã làm, những cái điều mình đã từng trải qua. Cái khoảng thời gian đó, cái sự việc nó xảy ra như vậy, mình đã rút ra được những bài học gì, thay đổi con người mình, làm cho mình tốt hơn và có được mình của ngày hôm nay. Sống chậm và sống trọn vẹn. Không phải chậm là mình làm gì cũng từ từ chậm nhưng mà không được cái gì hết. Giống như nói là mình sẽ nghiên cứu nó kỹ hơn. Bản thân của Hà thì khoảng thời gian đầu cũng giống như Hương nói, Hà sẽ không bao giờ mà mình đọc cái lời mở đầu của một cuốn sách hết. Mình sẽ skip luôn, mình sẽ vào thẳng nội dung chính luôn. Mình đến với thẳng cái nội dung như vậy thì đôi khi mình cũng chẳng hiểu là cái cuốn sách này ra đời vì cái gì. Cũng giống như một cái công việc trong cuộc sống của mình cũng vậy. Khi mình cố gắng mình làm một cái gì đó mà mình chỉ muốn đạt cái mục đích mà mình không tìm hiểu về cái khái niệm ban đầu hoặc là về cái quá trình để làm nó, thì đương nhiên công việc của mình chất lượng, công việc của mình nó cũng sẽ không có tốt. Sau đây, hai chị em tôi cũng sẽ chia sẻ với mọi người một số cái gạch đầu dòng, một số cái ngắn thôi để mọi người có thể làm theo, để có thể tập cho mình với cách sống chậm trong cái thời buổi hiện nay mà
không muốn sống chậm cũng phải sống chậm chậm rãi từ chậm chút. Những cái điều này thì được trích ra một quyển sách rất là hay, đó chính là Bình tĩnh là sống, và sau đây tụi mình sẽ gợi ý một số những gạch đầu dòng cho tất cả các bạn. Sống siêng năng hơn một chút, sống tập trung hơn một chút. Nghĩa là bây giờ bình thường mình lười cái gì á, hôm nay mình bớt lười đi một xíu thôi, hay là bình thường mình đi về nhà dép đồ này nọ, giày của mình vứt ngoài cửa, mình không có để nó lên kệ, sau đó thì hôm nay mình sẽ tập cho mình một cái thói quen nhỏ thôi, mình sẽ đặt nó lên trên kệ, bỏ nó trong vào cái hộp giày để cho nó sạch hơn, nó vệ sinh hơn, nó đẹp hơn cái gót giày của mình. Rồi tập trung hơn, nghĩa là khi mà mình xem cái gì đó, mình đọc một cái gì đó, mình dành thời gian để mình thực sự mình trải nghiệm, mình đi vào trong cái câu chuyện đó luôn, chứ mình không phải mình cứ một chút cái mình lên cho biết thôi, mình qua cái mình qua một cái việc khác, móc xỉa chỗ này chỗ kia một chút á, bớt càm ràm. Người ta bảo là thay thái độ đổi cuộc đời đó. Chúng ta nên đón nhận cái sự việc nó bằng một cái thái độ nó tích cực nhất, thì đôi khi chính cái việc đó nó sẽ đi tới một cái hướng tốt hơn, chứ nó sẽ không có đi vào ngõ cụt nữa. Nói chung là mình đừng có quá gắt gỏng với cuộc sống này. Cuộc sống là rất là nhiều bất công rồi. Càm ràm người quá làm chi, hay nói nhiều quá để làm cái gì mà cuối cùng kết quả nhận được nó không đi đến đâu hết. Bớt cái sự khó chịu đi một chút xíu mà mình sẽ đón lại nhiều sự dễ chịu về sau. Và chắc có thể là chúng ta cũng sẽ phải chịu trách nhiệm với bản thân của mình nhiều một chút, chịu trách nhiệm làm cho cuộc sống của mình trở nên vui vẻ hơn, mình học cách cười nhiều hơn, mình nhìn cuộc sống nó tích cực hơn, để cho tâm trạng của mình lúc nào cũng luôn thoải mái. Nó cũng sẽ là một trong những cái điều rất là tốt khi mà chúng ta bắt đầu học cái thói quen là sẽ sống chậm. Tại vì sống chậm mà chúng ta sẽ tìm đến những cái giá trị bình yên, tâm trạng của mình lúc nào cũng vui vẻ, cuộc sống của mình lúc nào cũng luôn luôn tràn đầy tiếng cười, tràn đầy niềm vui, cũng là một trong những điều rất là tốt. Có thể là rất là nhiều bạn thích nghe ballad, Hà cũng rất là thích nghe ballad. Những cái bản nhạc buồn á, nó sẽ dễ đi vào cảm xúc mình hơn. Đôi khi có những lúc mà tâm trạng của mình nó không được tốt á, mình còn nạp vào những cái năng lượng nó tiêu cực như vậy nữa thì nó sẽ không tốt cho mình. Các bạn có thể nghe những cái bài nhạc lofi nè, hoặc là những cái bản nhạc nó tương đối là nó chill một cách nhẹ nhàng thôi. Nó cái dạng lofi hip hop á mình. Mình nghe lofi chill à. Lofi hip hop rất là hay, nó gọi là study music á, rất là tăng tính tập trung, và cũng như là nó tạo cho mình những cái thanh âm trong trẻo rất là yêu đời luôn. Cảm giác như là ngày hôm nay sẽ là một ngày làm việc cực kỳ hiệu quả và vui vẻ, tràn đầy năng lượng tích cực. Bên cạnh làm cho cuộc sống của chúng ta trở nên tươi vui hơn thì các bạn cũng có thể ý thức về chăm sóc sức khỏe của bản thân một chút xíu. Bình thường thức khuya quá để coi phim hoặc là làm những cái công việc nữa bên lề ngoại trừ công việc á, đôi khi là thức khuya coi phim chat chít, thì thay vào đó thì tụi mình nên tập cái thói quen là đi ngủ sớm một chút xíu, ăn uống đúng giờ hơn, có trách nhiệm với lại cơ thể và sức khỏe của mình nhiều hơn. Theo Hương thấy là người lớn tuổi á, họ hiểu về sức khỏe của mình rất là nhiều, biết là đo huyết áp như thế nào, huyết áp của bản thân như thế nào, lượng đường, lượng máu trong cơ thể ra sao, mình thuộc nhóm máu gì và mình có những căn bệnh nền gì. Đó, chính xác là mình có từng mắc những căn bệnh phụ khoa gì hay không, hay là những căn bệnh nào có thể ảnh hưởng tới vấn đề tim mạch, máu, lượng mỡ trong cơ thể này nọ, biết rất rõ. Và có những cái công cụ y khoa để đo nó tại nhà, như là máy đo huyết áp, máy đo lượng đường huyết trong cơ thể. Đó là mẹ Hương trang bị những cái đó ở nhà luôn. Khi mình còn trẻ, mình trải qua một cái cơn bệnh cúm vặt thông thường á, thì mình rất là dễ vượt qua, mà mình cũng không có dành nhiều thời gian để mình tìm hiểu là tại sao cái việc mình bị cúm đó nó lại đến với mình. Mình đặt ra một cái lý do vô có thể là ngày hôm qua mình bị mưa ướt hay là bị cái gì đó. Và có rất là nhiều người, kể cả Hương, cái khoảng thời gian vừa rồi trước khi mà mình đi khám tổng quát, mình cũng không biết được là mình thuộc nhóm máu gì, hay là thật sự mình đang có những căn bệnh gì trong cơ thể mình, hoặc là mình tiềm năng có những cái rủi ro gì sẽ đến với cơ thể của mình, những cái đó mình không biết đó. Cho nên là chính vì ở cái khoảng thời gian này cũng là sẽ là một khoảng thời gian tuyệt vời để tụi mình tìm hiểu thêm về sức khỏe bản thân, tìm hiểu coi là giờ giấc bình thường tụi mình sinh hoạt như vậy nó đã đủ tốt cho cơ thể của mình chưa, những cái chất mình nạp vào, cái cách mà mình ăn uống thì liệu nó đã thực sự mang lại cho cái cơ thể mình đủ chất dinh dưỡng, những cái chất cần thiết hay chưa. Tức là những người lớn tuổi thì đôi khi họ không có tiệm cận với thông tin đại chúng nhiều như những người trẻ, nhưng mà những người lớn tuổi họ lại là những người rất là sống rất là khoa học nè, và đặc biệt họ rất là chăm chút về cái việc là giữ gìn sức khỏe của bản thân. Thì Hà với Hương nghĩ là đó cũng là một trong những cái điều mà những người trẻ như tụi mình á, thế hệ như tụi mình á, cũng nên bắt đầu tìm hiểu nhiều hơn, bắt đầu ý thức về sức khỏe bản thân nhiều hơn, và mình sống một cách sạch,
sống một cách lành mạnh. Tại vì có thể là ở thời gian hiện tại á, các bạn còn trẻ, các bạn cũng sẽ không nghĩ về những cái hệ lụy về sau đâu. Bất kỳ một sự việc nào cũng vậy, khi mà chúng ta chăm sóc nó ở những cái giai đoạn đầu tiên á, thì đương nhiên ở tương lai chúng ta mới có thể nhận được những cái thành quả nó tốt. Sức khỏe của mình còn không chăm sóc tốt nữa thì mình chăm sóc được cho ai, đúng không? Giống như một cái câu về phổ biến viral trên mạng mọi người thấy bây giờ người ta lo đau cột sống với ai đâu lo đau vì yêu nữa. Đối với những mà bạn làm văn phòng giống như Hương nè thì mọi người sẽ thường hay bị đau cổ lưng, đau cột sống. Mọi người cần phải tích cực đứng dậy, đi lại nhiều hơn, đi lấy nước, hoặc là đi ai trong công ty làm gì mình xung phong mình làm cái việc đó để mình được di chuyển, hoặc là tập thói quen đi bộ nè, đi cầu thang bộ cũng rất là tốt. Bộ thay vì là mình đi thang máy, nhiều khi cách có một lầu mình cũng đi mình cũng đi thang máy nữa. Thì nói chung là mình nên thay đổi dần những cái điều đó thì cuộc sống của mình nó sẽ tốt hơn. Nãy giờ thì tụi mình cũng nói rất là nhiều về những cái khái niệm cũng như là việc chúng ta sống chậm như thế nào. Nhưng mà để sống chậm thật sự là đúng cách á cũng không phải là một điều dễ dàng. Đôi khi mình chậm riết mình quen. Chậm riết mình quen, kiểu như mình sẽ bắt đầu mình trì trệ công việc của mình đổ lỗi là tại vì tao đang sống chậm mà tao đang tận hưởng cuộc sống này nọ, cái mình làm việc nó kém hiệu quả đi. Đó không phải là sống chậm mà đó là do mình sống lỗi. Thì tụi mình nghĩ là chính bản thân mình sẽ hiểu là mình thật sự cần cái gì, mình hiểu là mình làm cái việc đó đúng hay chưa, mình biết hết chứ không phải là không. Cho nên là mình đừng có vịnh vào bất cứ một cái cớ nào để đổ lỗi cho những cái điều mà mình đã làm sai trong cuộc sống. Có lòng trắc ẩn với bản thân. Ở đây chúng ta sẽ có hai khái niệm, đó chính là tử tế với bản thân, self-kindness, và phán xét bản thân là self-judgment. Khi mà chúng ta tử tế với bản thân mình á, thì cho dù bạn có trải qua bất kỳ một cái đau đớn nào hay một thất bại nào, bạn cũng sẽ có thể nhìn về một cái phía tích cực, hiểu được là bản thân mình ở thời điểm đó mình đã vượt qua được những cái khó khăn như thế nào. Không phải là rơi vào một cái trạng thái là phớt lờ đi những cái điều đó, hay là cảm thấy có lỗi bản thân và đâm ra một cái tâm lý đó chính là chỉ trích bản thân mình. Trong cuộc sống chúng ta không phải là bất kỳ việc nào chúng ta muốn là cũng có thể đạt được hết, nên khi một thực tại hay là một cái nỗi đau mà bị phủ nhận đi hoặc là rơi vào trạng thái chỉ trích á, thì khó khăn đó sẽ ngày càng trở nên căng thẳng và càng trở nên tệ hơn. Và thay vào đó, nếu chúng ta chấp nhận nó bằng một thái độ cầu thị, một cái thái độ thật sự là tử tế và chân thành, mọi sự bình yên về mặt cảm xúc sẽ dần được hình thành và sẽ giúp cho bản thân chúng ta trở nên tốt hơn. Và đó cũng là những gì mà hai chị em tôi muốn truyền tải cho các bạn trong video này. Nếu mà các bạn có vô tình gặp những cái trường hợp này trong cuộc sống của các bạn thì hy vọng là những điều tụi mình đã nêu ra trong video này cũng sẽ một phần nào đó chữa lành được những cái vết thương trong lòng các bạn. Mong rằng các bạn sẽ yêu thích video lần này và sẽ cho tụi mình một like, một subscribe và một comment bên dưới nha. Và đừng quên hai chị em tôi sẽ luôn luôn trở lại với các bạn trong những video thú vị sau vào mỗi 21 giờ thứ 6 hàng tuần. Ok, và bây giờ thì bye bye. Chào tạm biệt mọi người.